Ủa, lấy sữa con em làm gì ạ? Cho anh miếng sữa đi, anh lấy đặng đi câu cá. À, được. Lấy sữa con em muốn đi câu cá, chịu nổi không? Cho miếng nha, đi mà nha. Rồi, rồi. Chịu nổi ông anh tôi thiệt. Sữa uống đi câu cá. Thế ông anh chơi giờ chơi lớn luôn ha. Sữa con tôi uống ông anh tôi đi câu cá là mồi câu cá luôn kìa. Cá này chắc đụng tới sữa này béo luôn ha. No luôn ha, no tới đỉnh luôn à. Thấy giờ sữa con tôi uống ông anh tôi đi cơ đêm đi làm mồi câu cá kìa. Chịu nổi ông anh tôi chưa? Lần này ca này no nê rồi. Nó có mồi béo rồi. Bắt chước ra bà con. Bắt chước ra bà con. Nhà ai có con hay lấy sữa đem theo. Là một chú cá nha.